TyTy xin thân ái mến chào quý vị. Thưa quý vị, ngày hôm nay TyTy và team của Gulfstream đã có mặt tại Premiere Show ở Orlando. Kính thưa quý vị, ngày Premiere Show là một cái show lớn nhất, đã thu hút rất là nhiều những người trong ngành thẩm mỹ, tóc và nail, và thu hút rất là nhiều người đến từ khắp nơi trên nước Mỹ và Nam Mỹ, vùng Nam Mỹ đó quý vị. Và ngày hôm nay thì công ty Gulfstream đã mang đến rất là nhiều sản phẩm, và toàn những sản phẩm độc và lạ và những sản phẩm mới nhất của công ty. Ví dụ giống như là cái ghế này, quý vị chưa bao giờ thấy cái ghế này ở đâu hết. Thưa quý vị, cũng giống như chiếc ghế này, đây là một trong những sản phẩm mới nhất của công ty. Và cái ghế này là một trong những cái luxury nail chair mà rất là đặc biệt quý vị. Có một cái massage system là toàn thân theo cái S shape của mình, và ngay cả massage bàn tay, đùi và hai bên hông của mình và vai nữa. Cho nên là chiếc ghế này có thể là giúp cho quý vị thư giãn sau một ngày làm việc mệt mỏi mà đi đến tiệm nail để thư giãn, vừa làm nail pedicure, manicure và được enjoy cái massage. Và ngoài ra thì công ty cũng mang đến những cái ghế này cũng là same model nhưng mà những cái màu khác nhau quý vị. Đặc điểm của những chiếc ghế này thì là chúng ta có thể thay đổi rất là dễ dàng cái đồ bọc ghế. Vâng, và đặc điểm của những chiếc ghế này là quý vị có thể thay đổi màu cái bọc nệm này rất là dễ dàng quý vị. Giống như là ngày Valentine's Day hay là Christmas quý vị muốn thay đổi, hoặc là theo mùa hè, mùa đông, thì đó là cái đặc điểm của chiếc ghế này. Và công ty có rất là nhiều màu để cho quý vị lựa chọn, và quý vị có thể chọn những cái pattern ở trên đây. Nếu quý vị không thích vải nhung thì quý vị có thể đổi thành vải da. Đó, đây là một dàn ghế mới quý vị có thể thấy. Thưa quý vị, và bây giờ TyTy đang ngồi trên chiếc ghế Queen Chair, mà đây là một chiếc ghế mà có rất là nhiều quý cô yêu thích. Và công ty chúng tôi đã mang đến chiếc ghế Queen Chair cùng với waterdance system. Thì nếu quý vị muốn thử tất cả những loại ghế trên đây, xin quý vị ghé qua booth của chúng tôi là số 2043. Xin gặp lại quý vị nhé. Quý vị nhớ tới đây. Và một lần nữa TyTy xin cảm ơn quý vị đã ghé thăm chương trình livestream của công ty Gulfstream. Xin quý vị nhấn nút like cái video này, share video này, và cũng đừng quên subscribe tới channel của chúng tôi YouTube gulfstreaminc.com. Xin cảm ơn quý vị và xin gặp lại. Bye bye.